Annyeong, xin chào mọi người, mình là Mon. Để quay trở lại với chuỗi series học bổng của mình thì video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người cái kinh nghiệm phỏng vấn học bổng của mình và những cái lỗi sai mà mình đã nhận ra trong cái lúc chuẩn bị cho cái buổi phỏng vấn đấy. Nói sơ qua một chút về cái buổi phỏng vấn của mình thì để đậu học bổng chính phủ Hàn Quốc thì mình đã phải trải qua một cái buổi phỏng vấn kéo dài trong 15 phút với 5 vị giám khảo. Và người ta phỏng vấn từng người một và mình là người đầu tiên bị phỏng vấn. Cái việc mà trở thành người đầu tiên bị phỏng vấn khiến cho mình rất là run, kiểu tay chân mình cứ run lẩy bẩy á. Nhưng mà đến cái lúc mà người ta hỏi á thì mình phải cố tỏ ra tự tin hết sức. Đến cái lúc xong đóng cửa phòng lại, mình kiểu như chỉ muốn ngồi xuống dưới sàn nữa đó. Nhưng may là có bạn mình đưa mình về, cho nên là mình khuyên nếu như mà bạn nào mà hay run thì nên có người nhà đi cùng ha, để có người nhà dìu về. Với cái kinh nghiệm phỏng vấn học bổng chính phủ Hàn Quốc, một vài học bổng khác và là người phỏng vấn các bạn tình nguyện viên tham gia vào dự án của mình, thì mình muốn chia sẻ cho mọi người một số điều cần lưu ý để đi phỏng vấn. Mình sẽ sắp xếp những cái điều này theo trình tự thời gian từ cái lúc các bạn biết được kết quả vòng đơn cho đến cái lúc các bạn bước vào phòng phỏng vấn. Ngay sau khi các bạn biết được kết quả vòng đơn thì điều đầu tiên các bạn nên làm đó là nên chuẩn bị trước một số câu hỏi và một số câu trả lời trước ở nhà. Nó giống như kiểu là bài tủ vậy đó, nó sẽ khiến cho các bạn tự tin hơn trong lúc phỏng vấn nếu như người ta hỏi đúng những cái câu mà các bạn đã chuẩn bị. Và những câu hỏi phỏng vấn thì nó cũng không quá khó, đều là những câu hỏi liên quan đến cá nhân bạn. Và mô típ câu hỏi qua từng năm thì không thay đổi quá nhiều, cho nên các bạn có thể hỏi các anh chị đi trước list câu hỏi phỏng vấn. Sẽ có những cái câu hỏi quen thuộc kiểu như là tại sao các bạn lại chọn đất nước này, tại sao các bạn lại chọn học bổng này. Và trong cái lúc chuẩn bị thì câu trả lời của các bạn nên dựa vào những cái gì mà các bạn đã viết ở trong bài luận và study plan. Mình có một cái câu chuyện như thế này. Trong cái lúc mà mình đang chuẩn bị câu trả lời cho cái câu hỏi là tại sao mình lại chọn Hàn Quốc, thì có một em khuyên mình đó là chị hãy thể hiện cái sự quan tâm của chị đến văn hóa Hàn Quốc, kiểu như là chị muốn đến Hàn Quốc bởi vì chị muốn học hỏi nhiều hơn, chị muốn tìm hiểu nhiều hơn về văn hóa nước họ. Nhưng mà thực sự trong cái bài luận của mình không nhắc gì đến văn hóa Hàn Quốc, mình không nói quá nhiều đến cái việc là mình muốn sang đây để mình tìm hiểu văn hóa Hàn Quốc. Nhưng mà lúc đấy mình cũng thử nghe theo, nhưng mà cái việc mình giả vờ quan tâm nó khiến cho mình cảm thấy khá là ngượng ngùng. Và thậm chí là mình đã cố gắng kiểu học thuộc cái câu trả lời, nhưng mà đến cái lúc mình trả lời mình vẫn kiểu bị ê a ngắc ngứ và không thể nào mà trả lời một cách tự nhiên được. Qua câu chuyện của mình thì mình khuyên các bạn là đừng nên bịa ra bất cứ cái thứ gì mà nó không đúng với bản thân bạn. Các bạn hãy trả lời những cái gì thật nhất và đúng nhất với bản thân. Lời khuyên của người khác luôn đáng trân trọng, nhưng nếu như nó không phù hợp với bản thân bạn thì bạn không nên nghe theo. Và có một điều chắc chắn đó là trong cái lúc mà phỏng vấn người ta sẽ hỏi những cái câu mà nằm ngoài cái sự chuẩn bị của các bạn. Thì để tránh cái trường hợp bị tủ đè thì các bạn hãy cố gắng nắm thật chắc những cái gì mà các bạn đã viết ở trong bài luận và study plan. Nếu như bạn nào cần list câu hỏi phỏng vấn của học bổng chính phủ Hàn Quốc thì các bạn hãy vào page của mình đọc bài đăng về video này và hãy comment email của các bạn để mình gửi list câu hỏi cho các bạn. Điều thứ hai các bạn cần phải quan tâm sau khi các bạn biết được kết quả vòng đơn đó là tìm hiểu mọi thông tin liên quan đến cái buổi phỏng vấn này. Ví dụ như là buổi phỏng vấn này có quan trọng hay không, hay là nó chỉ đóng vai trò hình thức, ai là người phỏng vấn các bạn, tỷ lệ trượt là bao nhiêu. Đối với bản thân mình thì cái lúc mà mình chuẩn bị cho cái buổi phỏng vấn học bổng chính phủ Hàn thì mình biết được rằng là người phỏng vấn mình là những người Hàn và người ta sẽ phỏng vấn bằng tiếng Hàn hoặc là tiếng Anh. Và lúc đấy thì mình không biết gì về tiếng Hàn, cho nên là chắc chắn mình sẽ phỏng vấn bằng tiếng Anh. Mà như các bạn đã biết thì tiếng Anh của người Hàn thì không không dễ nghe cho lắm. Cho nên là mình lúc đấy mình đã lên kênh Arirang để tập nghe accent Hàn trước để cho quen. Nếu như bạn nào muốn thử nghe tiếng Anh accent Hàn thì mình sẽ để link của kênh Arirang ở bên dưới phần mô tả. Điều thứ ba, một điều cực kỳ quan trọng để chuẩn bị cho buổi phỏng vấn đó là phỏng vấn thử. Cá nhân mình nhận thấy rằng là phỏng vấn thử cực kỳ quan trọng, bởi vì sau mỗi lần phỏng vấn thử thì bạn sẽ trả lời mượt mà hơn, trả lời hay hơn. Mình vẫn nhớ cái lần đầu tiên mà mình được chị mình phỏng vấn thử cho. Mình bước vào cái buổi phỏng vấn thử đấy với một phong thái cực kỳ tự tin, bởi vì mình nghĩ là bài luận thì mình viết này, study plan cũng là mình viết, câu hỏi toàn là những câu hỏi liên quan đến bản thân mình. Vậy thì có cái cớ gì mà mình lại không trả lời được cơ chứ. Nhưng mà mọi thứ thay đổi cho đến cái lúc mà mình ngồi đối diện với chị mình. Chỉ có hai người với nhau, không có giấy tờ hay là bất cứ một cái tài liệu nào cho mình nhìn vào. Bắt đầu chị mình hỏi mình:
study plan của em là gì? Kiểu mình lúc đấy dạ study plan của em là em định năm nhất, kiểu lúc đấy mình kiểu trả lời ea các thứ, có rất nhiều ý nghĩ nó xô vào đầu của mình nên trả lời năm nhất, năm hai, từng năm một, hay là mình nên trả lời một cách ngắn gọn cả 4 năm trong vài câu. Bởi vì có quá nhiều suy nghĩ như vậy cho nên là mình quên mất rằng là mình đã viết cái gì ở trong study plan. Sau cái lần đấy mình nhận ra là nếu như mình cứ hồn nhiên không có phỏng vấn thử trước mà cứ thế bước vào gặp ban giám khảo thì mình chắc chắn sẽ tạch 100%. Rút kinh nghiệm sau lần đấy thì mình đã nhờ rất nhiều người để phỏng vấn thử cho mình, nhận xét cái câu trả lời của mình, và mình thậm chí còn đứng trước gương để tự hỏi, tự trả lời để cho quen. Và ngoài cái việc mà tập trả lời cho mượt mà, cho quen thì các bạn cũng nên tập cười nữa ha. Bởi vì là cái lúc mà các bạn cười thì sẽ khiến cho người đối diện có cảm tình với bạn hơn, sẽ khiến cho cái không khí của buổi phỏng vấn nó sẽ trở nên dễ chịu hơn. Và đồng thời cái việc bạn cười á thì chính bạn cũng đã tự khích lệ chính mình để có thể tự tin hơn để trả lời những cái câu tiếp theo. Và tất nhiên để trả lời mượt và cười duyên thì các bạn nên cố gắng luyện tập càng nhiều càng tốt. Sang phần 2 là cái lúc các bạn chuẩn bị để đi đến buổi phỏng vấn thì các bạn nên chú ý những cái yếu tố bên ngoài, giống như kiểu là tóc tai, quần áo thì nên sạch sẽ, gọn gàng. Đơn giản nhất là các bạn có thể mặc áo sơ mi, quần jean, và các bạn nên đến trước giờ phỏng vấn khoảng từ 15 đến 20 phút. Các bạn đừng có đến quá sớm, bởi vì cái khoảng thời gian chờ đợi quá dài sẽ khiến cho các bạn bị hoảng. Và tất nhiên là cái câu chuyện muộn là tối kỵ rồi ha. Và nếu có thể thì ngày hôm trước các bạn hãy thử đến cái nơi phỏng vấn để xem là đường đi như thế nào, có hay bị tắc hay không, để tránh những cái trường hợp ví dụ như kiểu là lạc đường chẳng hạn. Khi mà các bạn đã đến nơi phỏng vấn rồi thì các bạn cũng nên chú ý cái phong thái lúc đợi phỏng vấn. Các bạn đừng có kiểu lôi điện thoại ra xong ngồi lướt mà không quan tâm gì đến những người xung quanh, mà thay vào đó các bạn hãy kiểu chào hỏi nhẹ nhàng, bắt chuyện với những người xung quanh. Một phần là nó sẽ khiến cho các bạn kiểu thoải mái hơn, và đồng thời cũng là làm quen những người xung quanh. Nhưng các bạn lưu ý là đừng có hỏi profile của người khác, kiểu như bạn ơi, bạn được điểm GPA bao nhiêu, bạn được giải gì. Bởi vì chắc chắn sẽ có cái trường hợp là bạn hỏi đúng cái người mà có profile khủng hơn các bạn rất là nhiều, và tự dưng các bạn lại tự đi làm mình thêm hoang mang và bớt cái sự tự tin đi. Phần cuối cùng là cái lúc mà tên bạn được cất lên. Đấy là cái cơ hội cuối cùng mà các bạn có thể chứng minh bản thân, cho nên các bạn hãy cố gắng tỏ ra tự tin, thoải mái hết sức. Mình biết là rất là run, nhưng các bạn vẫn phải cố gắng tỏ ra tự tin, bởi vì cái lúc mà các bạn tự tin á thì các bạn sẽ trả lời một cách rành mạch này, cái thần thái tự tin của các bạn thì người đối diện cũng có thể cảm nhận được. Và tất nhiên là ban giám khảo sẽ luôn thích một người có phong thái tự tin hơn là một người không tự tin, đúng không? Và khi mà các bạn đã tự tin rồi, các bạn nên chú ý đến cái câu trả lời của mình. Các bạn nên trả lời ngắn gọn, xúc tích, trực tiếp và đừng có trả lời lòng vòng. Mình cũng là một người từng phỏng vấn thử cho người khác, và mình nhận thấy rằng là nếu như câu hỏi của mình đưa ra mà các bạn trả lời lòng vòng thì ngay câu đầu tiên các bạn nói mình đã kiểu cảm thấy bị sao nhãng và không có ý định nghe tiếp câu tiếp theo. Cho nên là các bạn hãy cố gắng trả lời ngắn gọn, xúc tích và trực tiếp nhất có thể. Bởi vì một phần nữa là cái phiên phỏng vấn của các bạn, cái độ dài nó có hạn. Cho nên là nếu như các bạn mà trả lời quá dài ở một câu hỏi thì các bạn sẽ không thể nào thể hiện được hết những cái khía cạnh khác của bản thân mình ở những cái câu hỏi khác. Và có một điều bất di bất dịch cuối mỗi buổi phỏng vấn, đó là người ta sẽ hỏi các bạn có câu hỏi gì nữa không? Thì các bạn có thể chuẩn bị sẵn một câu hỏi nhà và một lời cảm ơn. Nếu như các bạn không có câu hỏi thì cũng không sao, nhưng mà mình nghĩ là các bạn nên có câu hỏi, bởi vì chẳng lẽ là các bạn biết hết về cái học bổng này rồi à? Các bạn biết hết về đất nước Hàn Quốc rồi à? Và cái việc mà các bạn có một câu hỏi thì người ta sẽ phần nào hiểu được rằng là cái sự quan tâm của các bạn nó hướng về cái vấn đề gì. Sau khi kết thúc buổi phỏng vấn thì các bạn hãy về nhà nghỉ ngơi và chờ kết quả nữa thôi. Đối với học bổng chính phủ Hàn Quốc thì kết quả phỏng vấn có khá là nhanh, chỉ sau vài ngày thôi. Và mình mong là với những cái chia sẻ của mình thì các bạn sẽ có một cái buổi phỏng vấn thật là xuất sắc. Và các bạn hãy nhớ follow page và Insta của mình. Mình sẽ trở lại với các bạn trong những video sau. Và cuối cùng, chúc các bạn may mắn. Nhưng mà không, mình đã tự ảo tưởng quá đà, và chị đã nhắn tin cho người quen của mình là tao khó đọc quá, mày bảo em mày viết lại đi, tao không đọc nổi. Cái lúc mà mình đọc tin nhắn ấy, mình cảm giác kiểu ai đấy tát cho mình một cái ấy.